Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 255, sau khi Thạch Hạo rời khỏi thôn, anh ấy đã ngay lập tức lên đường đi tới nơi tập kết binh sĩ để chuẩn bị ra chiến trường. Không lâu sau, Thạch Hạo cùng rất nhiều người đã tập trung ở tại một khoảng sân rộng lớn. Trong lúc Thạch Hạo đang đứng, một vị chấp pháp giả liền nói Nam Chính cùng mọi người đi hái tiên dược trường sinh để gia tăng cơ hội sống sót tại biên hoang. Thế nhưng Thạch Hạo lại từ chối, anh ấy muốn ra chiến trường ngay bây giờ. Tuy nhiên, khi nghe thấy điều này, ngay lập tức một kỵ sĩ cưỡi sư tử trắng đi tới và hỏi Thạch Hạo về lý do tại sao lại muốn ra chiến trường như vậy. Đáp lại, Thạch Hạo chỉ nói mình phải ra chiến trường ngay lập tức, anh ấy muốn lấy mạng kẻ thù để rửa đi vết nhơ cho Thạch tộc. Mặc dù vậy, khi lời này của Thạch Hạo vừa nói ra thì ở gần đó, một gã tên Kim Chí Phi đã đi tới rồi buôn lời sỉ nhục Thạch Hạo. Và tất nhiên, động tới Thạch Hạo với vài lời võ mồm thì anh không để ý. Ngay lập tức, một trang khẩu chiến giữa hai bên liền diễn ra. Cũng vì vậy, cuộc tranh cãi thu hút sự chú ý của toàn bộ cao thủ ở tại đây. Sau một hồi cự cãi, Kim Chí Phi lấy bối phận trưởng bối yêu cầu được giáo huấn. Tuy nhiên, một đại kỵ sĩ ngồi trên thôn thiên thú đã lên tiếng can ngăn, yêu cầu giữ sức để ra chiến trường. Mặc dù vậy, cái tên Kim Chí Phi vẫn khăng khăng phải dạy cho Thạch Hạo một bài học. Bởi vậy, rốt cuộc thì một cuộc chiến giữa hai người cũng phải diễn ra. Thế nhưng lần này, trận đấu giữa hai người chuyển sang hình thức nguy hiểm nhất, đó là giao đấu bằng hồn phách. Vừa khi bắt đầu, Kim Chí Phi oai phong nói: "Người trẻ tuổi, người đã không biết bối phận ra sao thì hãy để ta dạy người đạo lý làm người." Dứt lời, tên kia bàn tay liền kết ấn, chỉ trong nháy mắt, xung quanh người hắn từng luồng khí vàng đen không ngừng tản ra. Chớp mắt, sau lưng hắn ta, một vòng tròn kim quang bạo phát, từ nơi mi tâm của hắn xuất hiện một quả cầu từ từ bay ra, rồi dần hóa khổng lồ. Chứng kiến tên kia ra tay, Thạch Hạo cũng động thân. Ngay lập tức, xung quanh người Nam Chính phù văn tỏa sáng, ánh vàng tràn ngập. Từ nơi mi tâm của Thạch Hạo, một đạo ánh sáng bất chợt ngưng tụ. Sau đó, hư ảnh Nguyên Thần lập tức bay ra bên ngoài. Theo sự xuất hiện của Nguyên Thần, Thạch Hạo cũng bắt đầu kết ấn, chỉ trong nháy mắt, Nguyên Thần đã hóa thành kiếm thai. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, theo bàn tay Thạch Hạo khẽ động, kiếm thai đã liền phóng về phía trước, lao thẳng vào quả cầu khổng lồ va chạm. Khoảnh khắc hai luồng thần niệm đánh vào nhau, thiên địa rung chuyển, hư không rách toác, kiếm thai màu đen của Thạch Hạo từ từ cắt đôi quả cầu khổng lồ. Khi đám người Kim gia định ra tay can thiệp cứu nguy, thì vị đại kỵ sĩ cưỡi thôn thiên thú đã lập tức áp chế họ xuống mặt đất. Giữa chiến trường, Kim Chí Phi chỉ biết hét lên thê lương khi Nguyên Thần bị xẻ làm hai. Tuy nhiên, kiếm thai của Thạch Hạo lại đột ngột gãy đoạn. Đúng lúc Kim Chí Phi tưởng rằng Thạch Hạo đã kiệt sức và định tái chiến, kiếm thai vừa gãy đoạn kia bất ngờ tổ hợp lại thành một con côn bằng. Ngay lập tức, lại một tiếng hét thảm vang lên, con côn bằng vàng óng xé nát Nguyên Thần Thái Dương của Kim Chí Phi. Kết quả cuối cùng, Kim Chí Phi đại bại, Nguyên Thần liền chạy trốn về phía thân thể. Thế nhưng, trước khi Nguyên Thần kịp nhập xác, Thạch Hạo đã lao tới đá cho thể xác của tên kia một cái, sau đó thản nhiên đạp chân lên mặt hắn hỏi: "Không phải ngươi rất ngang ngược sao? Kết quả như thế nào hả?" "Chỉ tới thế mà thôi, chỉ là con cún con mà thôi biết chưa." Nghe vậy, Kim Chí Phi đau đớn, hắn phải nghiến răng đáp: "Ta đã thất bại." Lời hắn vừa dứt trên đài cao, đại kỵ sĩ tuyên bố kết thúc trận đấu, còn Thạch Hạo, anh ấy liền tung chân đá bay thân thể Kim Chí Phi ra xa. Chưa dừng lại ở đó, Thạch Hạo thản nhiên nhảy lên lưng con tê giác Nam Ly Thần Hỏa, tọa kỵ của Kim Chí Phi và tuyên bố: "Đây là chiến lợi phẩm của ta, nếu như là bên trên chiến trường thì ngay cả ngươi cũng là chiến lợi phẩm của ta." Cứ như vậy, trận chiến kết thúc trong sự ngỡ ngàng của tu sĩ các tộc, để lại một Kim Chí Phi uất hận đến mức muốn gào thét. Còn Thạch Hạo, sau khi chiến thắng, anh ấy ngồi hiên ngang trên lưng con tê giác Nam Ly Thần Hỏa vừa đoạt được, rồi nhìn xuống đám người Kim gia và Vương gia, khiến mấy tên kia tức muốn thổ huyết. Thế vậy, một vài người âm thầm nói: "Không hổ là người đã thắng liên tiếp 10 trận ở biên cương Đại Xích Thiên, quả nhiên lợi hại." Giữa lúc đó, vị đại kỵ sĩ trên không trung hạ lệnh quát: "Xuất quan!" Dứt lời, toàn bộ đại quân đằng đằng sát khí tiến vào truyền tống trận khổng lồ. Không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại Thiên Uyên, một sa mạc rộng lớn với tà dương màu huyết sắc như man thú trấn áp chân trời. Rất nhanh, Thạch Hạo cùng đại quân hùng mạnh đã xuất hiện ở tại nơi này. Vừa tới, Thạch Hạo cùng các thiên tài trẻ tuổi không khỏi ngỡ ngàng trước cảnh tượng hùng vĩ và thần bí của Thiên Uyên. Vừa đi, mấy vị đại kỵ sĩ cũng vừa giải thích về sự tồn tại và nguy hiểm ở nơi này cho mọi người cùng nghe, khiến tất cả trở nên yên lặng. Khi đại quân tiến đến đường chân trời, một công trình đồ sộ của dị vực hiện ra, địch thủ đang ráo riết xây dựng một đại trận. Nhìn thấy đối phương tới, cả hai bên đồng thời ra lệnh quát: "Lấy mạng đám người kia cho ta!" Dứt lời, tiếng kèn lệnh thê lương vang lên, đại quân dị vực xuất hiện đông nghịt. Thấy vậy, một đại kỵ sĩ cưỡi voi trắng của Pheta dẫn đầu xung phong, trình kích quét ngang khiến tu sĩ dị vực nổ tung như pháo hoa. Nhưng ngay sau đó, một quái vật dị vực đã xuất hiện, dùng thần mâu cắt lìa kỵ sĩ, huyết sắc bắn tung tóe giữa không trung. Và liệu rằng tiếp theo, sự kinh người của trận chiến còn ghê rợn đến mức nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!